Đẩy cây gầm xích vô. Cái gì vậy? Bởi vậy tụi em thấy dễ chứ không phải là dễ. 10 điểm. Xin chào, mình là Hoàng Kim và rất hân hạnh được đồng hành cùng với tất cả mọi người trong tập tiếp theo Chương trình đồng hành cùng BeFood và Travel. Và hiện tại thì Hoàng Kim đang có mặt tại ở khu phố Nhân Hòa, thành phố Tân An, tỉnh Long An. Và nơi đây nổi tiếng với làng nghề làm bánh tráng với hơn 100 năm, rất là ấn tượng đúng không ạ? Và ngày hôm nay thì Hoàng Kim sẽ dẫn mọi người đến với một hộ gia đình làm bánh tráng cũng khá là lâu năm tại làng này, đó là gia đình nhà chị Phượng. Còn nhà chị Phượng ở đâu thì chúng ta cần phải tìm trước nha. Và ở đây là Hoàng Kim đang thấy có một cô đang phơi bánh tráng, vậy thì mình hỏi thăm cô thử nha. Cô ơi, cô cho con hỏi là gia đình nhà chị Phượng ở đâu cô ha? Gia đình nhà chị Phượng ở gần chùa Hoàng Khai chẳng. Gần chùa Hoàng Khai ở trên. Dạ rồi, cảm ơn cô nhiều. Vậy là chúng ta đã biết được nhà chị Phượng ở đâu là đối diện chùa Hoàng Khai, gần chùa Hoàng Khai. Vậy thì chúng ta sẽ cùng đến đó để mà tìm hiểu xem là những công đoạn làm bánh tráng sẽ ra sao, và thời gian nào sẽ là thời gian phơi, thời gian nào sẽ là thời gian cất bánh tráng, và có thể chúng ta sẽ được trải nghiệm làm bánh tráng chẳng hạn. Đi thôi. Đây là chùa Hoàng Khai, và theo lời của cô hướng dẫn hồi nãy nói thì là nhà chị Phượng là gần chùa Hoàng Khai. Vậy thì có phải là đây không ta? Đây thấy có vẻ là không có ai hết, nhưng mà thấy là đây có phơi bánh tráng nè. Em chào chị. Chị có phải là chị Phượng không ạ? Chị là chị Phượng. Dạ em chào chị, em được cô hồi nãy hướng dẫn đến với nhà chị Phượng để mà có thể trải nghiệm các công đoạn làm bánh tráng của mình. Thì không biết là em có thể vào tham quan hộ gia đình của mình và cùng tìm hiểu về làm bánh tráng được không ạ? Được em. Dạ. Rồi, chị mời em ngồi kia. Dạ, em cảm ơn chị. Trời, thật sự là ở ngoài đường trời nắng mà vô nhà mình cái nó mát rười rượi luôn. Chị có thể giới thiệu đôi nét về chị để cho em cũng như là tất cả quý vị khán giả cùng biết được không ạ? Chị là chị Phượng. Chị Phượng là vợ anh Kiếm ở nhà này nè. Dạ. Theo em tìm hiểu có phải là làng nghề của mình đã cũng được hơn 100 năm rồi đúng không chị? Đúng rồi em. Dạ, và gia đình mình đã làm nghề bánh tráng này đã được bao nhiêu năm rồi chị hả? Gia đình chị làm chắc cả 100 năm rồi đó em. Hơn 100 năm rồi đó chị? 3 đời rồi đó em. Ngoại chị, rồi ba má chị, dạ, rồi giờ tới chị. Dạ. Vậy thì từ khi mà chị làm bánh tráng đến bây giờ là bao nhiêu năm rồi chị? Như bản thân của chị á, dạ, là 35 năm. 35 năm làm bánh tráng. Là coi như ngày chị có gia đình về bên đây là chị theo nghề ba má chị luôn á. Dạ. Ba má chồng á. Dạ. Thường thì mình sẽ mất bao lâu để mà tráng cho một mẻ cho một ngày? Một ngày hả? Một ngày tùy em làm nhiều thì nó ra nhiều. Dạ. Em thí dụ như là 4 giờ em lên là em tráng đi. Em tráng cho tới 3 giờ chiều. Là tráng nếu mà nắng á, nắng là em tráng khoảng tới 2 rưỡi 3 giờ chiều. Dạ. Là em ra 20 sách, 20 mấy sách. Cái này là một sách. Một sách là, một sách 10 tấm. 10 tấm như vậy là một sách. 10 tấm là một sách. Là 50 cái. Dạ. Cũng như một tấm là 5 cái. Dạ. 10 tấm là 50 cái. Dạ. Là 50 cái gọi là ăn sách. Chị cho em hỏi, tức là ví dụ một ngày mình chuẩn bị, mình thức dậy mình tráng đi, và lúc mà mình chuẩn bị mình mang ra mình phơi nắng to, nhưng mà đột nhiên trời chuẩn bị chuyển mưa thì mình có thể để qua ngày hôm sau để mình giữ mình tráng mình phơi tiếp được không? Không đâu em. Không bé ơi. Tại vì cái bánh của mình là bánh một nắng. Dạ. Mình chỉ phơi trong ngày đó thôi. Thí dụ nắng lên là em cứ phơi trong ngày đó thôi, chứ em để qua hôm sau là bánh sẽ hư. Là bánh hư luôn á chị? Là bánh đó gọi là bánh nằm mê á. Bánh nằm mê. Là bánh không thể ăn được. Thí dụ như là em mà lỡ mà em bị nằm mê là hôm qua là em tráng mà bánh không khô, là cái bánh đó em sẽ lột gỡ bỏ hết. Em ăn nó không có độ dẻo, không có ngon. Em nhúng nó cũng không có dầu, giờ em có vô nước, giờ em nhúng đàng hoàng cho nó dẻo, nó vẫn không dịu. Nó như bịch mũ
Dạ, như vậy giờ mình cầm máy sấy mình sấy cũng không được luôn á. Không, cái bánh đó gọi là bánh nằm mê, là hoàn toàn mình bỏ thôi chứ không có xài vị đó em. Dạ. Ừ. Vậy thì không biết là em có thể vào để mà xem chị làm cũng như là tự tay mình làm ra những chiếc bánh tráng được không ạ? Được em. Dạ, em cảm ơn chị. Còn bây giờ thì Hoàng Kim mời tất cả mọi người hãy cùng theo Kim và chị Phượng vào để mà trải nghiệm từng công đoạn làm bánh tráng sẽ như thế nào nhé. Đây là nơi mà chúng ta thấy là nơi ra lò những cái bánh tráng như chúng ta đã thấy từ hồi nãy. Đây sẽ là những cái lò hoàn chỉnh của mình luôn để mà làm bánh tráng đúng không chị? Là bao gồm cái chỗ để mà đựng dăm bào nè. Có những nhà thì sẽ đựng trấu, những củi này nọ các thứ. Rồi đây sẽ cái này là cái lá chị, nón kiểu như là Nón này là bằng lá dừa nước đấy. Dạ. Chầm. Chầm lại. Cái này là mình hoàn toàn làm từ gạo hết, là mình chỉ thêm muối thôi đúng không? Đúng rồi, bột gạo 100%, không có bột gì vô hết. Nhìn chị cuộn lên dễ quá ha, tức là nhìn chị móc ra xong rồi cuộn lên rất là dễ. Em làm thử được không chị? Được, em làm thử nha. Đầu tiên sẽ là mình cầm cái này mình lật ra nè. Rồi, là cầm cái đó, em cầm quay tay lại nè. Đúng rồi đó. Em thấy chị đổ lên vậy nè. Xong rồi chị sẽ, đúng không? Rồi, quay vòng vô, quay nè. Đó, Vòng. rồi. Lấy ra. Ủa đúng không? Lấy ra đi. Ủa? Rồi, được rồi đó. Cũng thành cái bánh rồi đó. Là mình sẽ phải liên tục là gọi là chỉnh, là thêm dăm bào vô để mà cho nó lửa. Cho nó chín đủ hơi á. Ủa, em thấy dưới đây là nước. Cái em đừng chỉ vô đó em phỏng tay. Ở dưới đây là nước liên tục như vậy luôn hả chị? Đúng rồi. Mình canh cỡ bao lâu là mình sẽ lấy cái này? Em thấy hơi lên nhiều. Hơi lên nhiều đó là bánh nó phùng lên vậy là nó chín. Rồi mình sẽ lấy cái cây này. Em đẩy nhẹ qua thôi. Đừng có xỉ đâm xuống là lủng mặt khuôn. Rồi. Đó, em hất lên. Rồi em cuộn cái cây lên. Đó. Cứ cuộn liên tục vậy thôi. Rồi không rồi cỡ đó thôi. Quá khéo. Cái gì? Đẩy cây dầm xích vô. Cái gì vậy? Bởi vậy tụi em thấy dễ chứ không phải là dễ. 10 điểm. Đây là thành quả sau một vài lần mà chị Phượng chỉ cho cô học việc may mắn này thì nó cũng tạm ổn ha. Thật sự là đến chị cầm tay làm luôn mà vẫn còn không tráng được đẹp bằng chị, không trải được đều bằng chị. Tức là từng công đoạn chúng ta sẽ phải tập luyện rất là nhiều, chứ thật sự không đơn giản như là chị làm cứ thông thoát như vậy. Rồi nhưng mà cũng được chị, 9 điểm ha, 9 điểm chưa được 10 điểm đâu. Rồi ok. Chị cho em hỏi là cái này đang là công đoạn gì và mình phải làm gì tiếp theo chị? Bây giờ bánh này là nó khô, nó thẳng như vậy nè, nó trắng như vậy nè. Làm mình kỹ cho bánh không bể là em phải chồng lại. Chồng lại như vậy. Em coi như em hạ nắng bớt á. Hạ nắng nó bớt để cho bánh mình không có bị bể á. Em phải liễn. Liễn, cái này là liễn là xếp lớp hả chị? Em liễn vậy đó. Ủa nhưng mà xếp lớp như vậy có một cái lớp này nó luôn chịu cái nắng thì sao ạ? Cái bên đây là cái bề phơi. Cái bề phơi lúc nào cái độ bánh mình nó cũng hơi mỏng hơn cái bề vớt. Bề vớt mình đâm cái dầm mình trắng hơi cứng bánh chút xíu để cho mình vớt nó không bị rách. Hiểu, em hiểu cho nên mình phải liễn sơ cái bề vớt đó lại. Rồi ok, bây giờ là bên đó là mình đang bốn tấm đúng không? Thôi. Chị để em làm. Hôm nay em sẽ là cô học việc may mắn của chị. Rồi ok. Bốn tấm đây đúng không chị? Là đầu tiên là mình phải là làm cái này nó cũng không có dễ đúng không? Mình phải làm rất là nhanh. Rồi, đậy lại. Xong rồi mình phải em liễn tiếp đi, em liễn tiếp như chị liễn nha đó. Liễn ra là cứ em chồng vô, em chồng vô đây nè. Đây nè. Em chồng vô chung của chị nè. Ủa em là chồng sao? vô chung của chị á. Là cứ liễn liên tục đó thành từng lớp vậy luôn hả chị? Đi là nguyên đây một hả? lớp bánh đó vậy đó. Ủa? Rồi đây nè đúng không? Rồi. Em liễn phải khích lại nè. Thí dụ là nãy là chị điển 3 công đứng nè, em thấy không? Bây giờ em cũng chồng kế tiếp vô là 3 công đứng như chị vậy đó. Vậy là phải đều. Đúng rồi.
sự thì nhìn còn- rất là dễ À. nhưng mà để mà làm được thì cũng cần phải sự tập luyện rất là nhiều. Như À, em đúng cũng rồi. rất là lúng túng trong cái việc gọi là luyện. Luyện Nè đúng không chị? bây giờ ha, cái là còn cái tấm này nó trắng vậy, nếu em bỏ không thì nó sẽ bể. Lại làm tiếp hả? Em lấy cái tấm bánh ướt. Ủa bánh ướt với bánh tráng nó sao chị? Bánh ướt là bánh mình tráng mới chịu ra. À bánh ướt là cái bánh mới đúng không? Vậy là bây giờ phải làm tiếp hả? Đó. Đó là Thấy chưa, thật sự rất là lộng cộng trong cái công cuộc này, trong cái công việc này. Mình cứ sắp ra như vậy là cứ xong là cứ sắp ra, mà mình sẽ sắp theo từng chồng từng lớp như vậy hả chị? mình để lên Mình luôn. để luôn cũng để lên luôn cho nó dày đúng không? Thì thường chị sẽ mất bao lâu để mà có thể gọi là thu hoạch hết được tất cả cái bánh tráng như thế này? Chiều ha, em như nhà chị tráng nhiều á là chiều chị phải mất 2 tiếng đến 3 tiếng từ chiều đến tối á. Để mình vừa chặn xương cho dịu á, rồi mình vừa chặn xương dịu rồi mình vừa gỡ vậy nè em, gỡ vậy nè, Như vậy là tráng rồi mình chuẩn sắp lên bị. vậy. Chuẩn bị tráng là từ 4 giờ sáng, 6 giờ sáng đến 3 giờ chiều, còn gỡ là thêm 2 tiếng nữa. 2 tiếng Dạ, đến 3 rồi. tiếng nữa, vậy đó. Đây gỡ từ Em- từ nương à, nương theo. Nương từ bên đây kéo qua. Nó có chiều chứ không phải cái em gỡ em để sao cũng được, không phải vậy. Không phải vậy. Nè Quá tuyệt vời. Rồi. 10 điểm. rồi em Mười. để vậy là sai đó. Các em bị trừ 1 điểm thanh lịch. Làm sao vậy? Em phải để theo chiều bánh mà. Đó em thấy không? À phải để theo chiều dọc này đúng không? Cái chiều mà cái nè. gân. Đó. Rồi ok. Cảm ơn chị Phượng rất là nhiều về những chia sẻ cũng như là những trải nghiệm mà chị đã mang đến cho em và cũng như là tất cả khán giả đang theo dõi chương trình. Và cũng cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi tập ngày hôm nay của chương trình. Hãy nhớ like và subscribe cho kênh Be Food và Travel để theo dõi những tập tiếp theo của chương trình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.